bạn đi du lịch tận đâu cũng nhìn thấy Chinatown. Sài Gòn cũng vậy, phố tàu quen thuộc là khu chợ lớn quận 5, lúc nào cũng rực rỡ và sôi nổi. Nhưng bạn có biết từ tận năm 1957, nhà văn Bình Nguyên Lộc đã từng tiết lộ một cái phố tàu khác, ẩn khuất, kín đáo hơn ngay giữa Sài Gòn rộng lớn này. Năm mới mời bạn nghe bài Phố tàu muôn thuở của ông, một cái thế giới chỉ vài nét chấm phá nhỏ và riêng tư. Nước tàu muôn thuở. Năm xưa, một người Pháp ở đây đã khoe với bạn từ Ba Lê mới sang: chúng tôi đã nhốt nước tàu trong chợ lớn. Cứ nghe theo ông bạn ấy, bạn vào chợ lớn sẽ thất vọng ngay vì không thấy nước tàu đâu cả. Ngày nay lại càng không thấy hơn, vì người mình đã ở xen lộn rất đông với người Trung Hoa từ lúc chiến tranh. Nhưng nước tàu quả thật có mặt đâu đây? Người ta cảm nghe nó hiện diện, nhưng không rõ được nó ở đâu. Tôi muốn nói đến nước tàu muôn thuở với biệt sắc đệ nhất vô nhị của nó, chứ không kể đến những tủ lâu lai căng mà trong đó người ta ăn vi cá mà uống cỏ nhác, không kể đến những tiểu thư mặc áo Thượng Hải mà nói tiếng Ang Lê. Nào đâu thủ hạ của Dương Ngạn Địch, những kẻ phiêu lưu đã học sức với các tay tiền phương của ta để xây dựng miền Nam. Họ đã bị Việt hóa cả rồi, không còn dấu vết gì của người tị nạn Mãn Thanh hay sao? Người ta quả quyết rằng nước tàu có mặt thì nó có mặt bằng những kẻ đứng sau. Tôi không tin thế, vì dân phiêu lưu nào cũng muốn thành công cấp tốc, mà không ai thành công được với những cái cố hữu của nước nhà họ. Nước tàu ở đây phải chăng là vài ngôi chùa mái cong cong lợp ngói ống bằng đất hay bằng sứ, làm cho ta nhớ lại những chiếc am treo leo trên sườn núi của một chuyện đời xưa nào? Phải chăng những anh chàng bán tiêu thiểu thổi dọc trên đường những điệu nhạc đau thương của một dân tộc ngàn năm bị áp bức? Không, tôi đã tìm thấy nước tàu thật sự ở ngoài ô xa kia. Bạn hãy đi Bình Đông một chuyến chơi, đi qua khỏi hai cây cầu sắt cao như nhà lầu. Bạn sẽ có ảo tưởng rằng bạn đang đi du lịch ở đồng quê Trung Hoa. Nông dân ở đây có một bóng dáng kỳ lạ. Họ đội những chiếc nón mây, mường tượng như nón cụ của ta nhưng nhỏ hơn, có khoét lỗ ở giữa để lòi tóc ra nếu người đội nón là phụ nữ, và để lòi cái sọ trọc ra nếu người đội nón là đàn ông con trai. Quanh vành nón, diềm vải đen thả xuống như để báo rằng dưới chiếc nón ấy đang núp những cuộc đời đen tối. Họ gánh những thùng thiết có gắn ống tre bên hông, tay để nghiêm thùng, chân đi dài theo những vòng cải. Vòng cải đắp cao hơn mặt đất đến 3-4 tấc tây, thành vòng láng quyên như tô xi măng, và vòng nào cũng ngay bong như công trình của thợ hồ khéo. Đó là hình ảnh trung thành của một nước tàu chen chúc nhau trên châu thổ sông Hoàng Hà, và về sau là trên châu thổ sông Dương Tử. Vì thiếu đất nên phải làm cực lực, chăm sóc đất như nuôi một đứa con ẻo uột. Ngàn năm về trước, nước tàu đã trồng cải như thế, không phải vì họ không biết theo thời, mà vì phương pháp canh tác cực lực là phải làm như vậy. Rời khỏi chiếc đai trên lưng mẹ, người nông dân tàu đã vuốt cây vòng cho láng, mài cho đến khi được vùi nông một nắm. Những người Triều Châu trồng cải ở Bình Đông phải chăng là con cháu của đoàn Dương Ngạn Địch, những kẻ phiêu lưu đầu tiên đến đất hoang, buộc lòng phải theo nghề nông, rồi cha truyền con nối. Họ vun vồng tới cải mãi cho đến ngày nay. Ai nấu mì sẽ giải nghệ, anh thợ làm đèn giấy tròn tròn rồi sẽ đổi nghề. Họ sẽ được Việt hóa hay sẽ về tàu. Nhưng những người trồng cải vun vồng này sẽ bám mãi vào mảnh đất đen mướt ở Bình Đông, vì không ai giật nghề họ được, mà cũng không ai tẩy chay hàng hóa họ được. Họ sống riêng biệt ở đó. Nước Trung Hoa biến đổi với tháng năm, nước Việt Nam và thế giới sẽ thay hình, nhưng họ ôm giữ mãi hình trạng nông dân Hán, Đường, Nguyên, Tống, Minh, Thanh. 300 năm nữa, Sài Gòn chúng ta vẫn còn chứa chấp một nước tàu nhỏ đó, không nguy hại cho nền an ninh và nền kinh tế của ta chút nào, vì đó là một nước tàu thủ phận, chỉ mong được chén cơm hàng ngày, nhưng mà sức sống lại phi thường không sao đồng hóa được. Sài Gòn sao hoa, nhưng Sài Gòn cũng làm việc, nhưng không đâu người Sài Gòn làm việc nhiều bằng ở đây. Đó là một trường hợp cần cù và nhẫn nại, mà ai muốn theo gương phải tới đó mà thọ giáo. Câu hát bao nhiêu tấc đất tấc vàng bấy nhiêu ở đây mới đầy đủ ý nghĩa. Họ thức khuya dậy sớm, họ chân lấm tay bùn. Những thứ ấy không thấm vào đâu đối với việc họ nhào. Họ trộn phân để tưới cải,
đối với việc họ ở cạnh những cái ao phân ấy từ năm này đến năm khác. Chiều đến, người ta thấy đàn bà thắp nhang ngoài sân, không phải để cầu nguyện phát tài phát lợi, mà chỉ van xin ma quỷ đừng ám hại họ thôi. Họ đã nhẫn nại đến, chỉ dám mong được sống an ổn là sung sướng lắm rồi. Đó là mong mỏi của dân Trung Hoa từ thuở thần nông. Còn đàn ông thì uống trà, đánh cờ tướng trước những cái nhà vách ván to bằng một chiếc xe hơi bậc trung. Thỏa chí bình sanh như trên đời chỉ có bao nhiêu sung sướng đó thôi. Đó cũng là món hưởng thụ độc nhất của dân quê Trung Hoa từ thuở hoàng đế. Nước Tàu muôn thuở ơi, đẹp hay xấu, hại hay không, đây không xét đến. Chỉ biết là người đã tô lên một góc Sài Gòn một biệt sắc riêng, làm cho gương mặt của nó thêm một nét ngộ nghĩnh, thầm kín và dễ yêu. Dù có nhìn xa hay là cố gắng phân chia nhau ra cách mấy, không ai có thể phủ nhận rằng chợ lớn và người Hoa là phần sâu kín dày dặn chảy trong trái tim của Sài Gòn, chảy trong tô hủ tiếu, miếng dầu cháo quậy, hay những đền thờ quan thánh đế quân cung kính và quanh năm ấm nhang khói của dân làm ăn khắp xứ. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe Sao ốc Sài Gòn số này cùng Gen và Khải Đơn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.